Nhưng tôi đã nói là không cần thiết rồi. Cô nhấn mạnh câu trả lời của mình một lần nữa, hy vọng nhắc nhở người có lẽ đã quên mất điều đó. Nhưng phản ứng của Jun lại vượt xa dự đoán của cô. Thay vì sực nhớ ra và vội vàng quay về, chị ấy lại làm ngơ, không quan tâm đến những gì cô nói, thậm chí còn thản nhiên hỏi sang chuyện khác. Em có món gì đặc biệt muốn ăn không? Jun không biết phải đối phó thế nào. Bình thường đối phương không thể hiện thái độ như thế này. Cô Jun, chưa rồi, mình đi ăn thôi. Chị phải vội về làm việc nữa. Người mang cái tên đó vẫn làm ngơ mọi thứ như cũ. Hành động đó khiến Phi Gia Cha cảm thấy vô cùng bực bội. Vội rồi thì đến làm gì? Làm thế này để làm gì? Hay vì sáng nay tôi khóc nên cô cảm thấy tội lỗi, nên cô muốn làm việc tốt bù đắp? Đúng là trong văn phòng chỉ có hai người họ, nhưng người phải đóng vai cặp vợ vợ có mối quan hệ khăng khít vẫn cố gắng hạ giọng nói nhỏ dần. Jun thở dài, đôi chân trên đôi giày cao gót đen bước đến gần cô vợ, lời lẽ sắc bén thêm một chút. Ánh mắt cô không rời khỏi khuôn mặt xinh đẹp của đối phương. Bất chợt, cả hai chạm ánh mắt. Người trẻ hơn vội vàng quay mặt đi ngay lập tức, không cho phép cô nhìn ngắm lâu hơn mức cần thiết, cứ như cô ấy sợ sẽ tiết lộ một bí mật nào đó đang ẩn giấu. Không phải, nhưng chúng ta đã không ăn trưa cùng nhau lâu rồi. Nông Ninh không sợ người khác nghi ngờ sao? Nếu nói rằng lý do chỉ vì nhớ cảm giác ngồi ăn trưa cùng nhau, em ấy chắc chắn sẽ không dễ dàng đồng ý. Vì vậy, Jun chọn cách tận dụng điều mà đối phương luôn cảnh giác để đạt được mục đích, và điều đó khá hiệu quả. Phi Gia Cha im lặng trong một lúc lâu, cô gái liếc xéo một chút rồi thở dài ra như người đang gặp chuyện không vừa ý. Dáng người thanh mảnh đứng dậy khỏi ghế, cô sải bước nhanh để lấy chiếc túi đặt gần đó với vẻ mặt căng thẳng. Cô dừng lại ngay trước nguồn cơn rắc rối của ngày hôm nay, nhìn chăm chăm vào vẻ đẹp hoàn hảo của người mà trước đây cô thường gọi là cô chị xinh đẹp. Cô cứ nhìn như vậy rồi ngẩng mặt đi thẳng đến cánh cửa dày, chuẩn bị ra ngoài ăn trưa cùng người vợ yêu quý của mình. Jun nhìn theo và vẫn đứng nguyên tại chỗ, đôi chân cô không hề nhúc nhích theo. Có ăn cơm không? Không ăn thì tôi đi ăn một mình đây. Vì đối phương đứng yên như khúc gỗ, cô tiểu thư bèn quay lại quát vào mặt. Điều đó khiến người phụ nữ ở vị trí người vợ vội vã bước tới, sợ rằng nếu chậm trễ sẽ bị nặng lời hơn. Ăn chứ? Jun trả lời, đồng thời nắm lấy tay em ấy. Lúc đó không hề có sự hất ra. Bởi lẽ, việc nắm tay nhau bước ra khỏi văn phòng và đi ngang qua rất nhiều người trong tòa nhà cao tầng, trụ sở chính của công ty EPC, là điều mà Phi Gia Cha vẫn thường làm. Nắm tay vợ, bám lấy vợ, thậm chí đôi khi cô còn hôn má vợ lúc chào tạm biệt. Tất cả những điều này từng xảy ra tự nhiên, xuất phát từ tình yêu thể hiện cho nhau một cách bình thường. Nhưng hiện tại, họ làm điều đó chỉ để diễn kịch, để người khác thấy rằng họ vẫn còn yêu nhau mà thôi. Tôi có lẽ sẽ về văn phòng hơi trễ một chút, có việc gì khẩn cấp thì gọi cho tôi ngay nhé. Người làm chủ là Phi Gia Cha ghé qua nói chuyện với Lia, trong khi người vợ đứng bên cạnh mỉm cười ngọt ngào. Vâng, cô Nin, Natidolia, người hiểu ý chủ, nhận lời với ánh mắt long lanh, thể hiện rõ ràng rằng cô vô cùng hài lòng khi thấy khuôn mặt xinh đẹp của cô nữ luật sư hôm nay. Và những cử chỉ này khiến cô chủ lén lườm liên tục. Đặc biệt khi nghe lời chúc kỳ lạ này, Phi Gia Cha càng muốn mắng cấp dưới của mình một trận. Ăn trưa ngọt ngào nhé, cô Jun. Thay vì nói chúc ăn trưa ngon miệng thì lại nói ăn trưa ngọt ngào như vậy. Thật là một người kỳ cục. Được, cảm ơn em. Người chị lớn xinh đẹp chiều theo lời đó, vừa trả lời vừa cười, và dường như hành động này rất hợp ý cô thư ký giỏi giang. Cô ấy nhìn Jun bằng ánh mắt ngưỡng mộ không dứt. Tôi xin phép đi trước nhé, cô Lia. Người không thể chịu đựng được sự bực tức lên tiếng ngắt lời bằng giọng mà nghe là biết đang cố ý châm chọc cấp dưới của mình. Tuy nhiên, người bị châm chọc lại không hề bận tâm, còn cười tuề tét nhận lời bằng giọng trong trẻo. Vâng, sếp. Nati đã cảm thấy khỏe khoắn và vui vẻ một cách lạ kỳ. Lý do là vì hôm nay cô được thấy cặp vợ vợ mà cô vẫn lén nhìn và ngượng ngùng ở bên nhau. Mỗi lần cô thư ký nhìn cô chủ và vợ, cô ấy lại nghĩ rằng vẻ đẹp của hai người không ai chịu thua ai. Mỗi khi đứng cạnh nhau, dường như có một luồng sáng phát ra, và còn như thể có một làn hơi tình yêu lan tỏa khắp cơ thể. Họ trông rất yêu nhau, yêu nhiều đến mức người độc thân cảm thấy ghen tị. Từ chỗ không nghĩ đến việc có người yêu, cô cũng bắt đầu muốn có một người yêu rồi. Lát nữa chị sẽ mua sữa chua xay mang về cho em nhé. Jun luôn trao tặng những món quà nhỏ thể hiện lòng tốt cho nhân viên của Phi Gia Cha. Nếu không phải là dịp đặc biệt, chỉ là ghé qua đây, thức ăn và đồ uống là những thứ chị ấy chọn để tặng cho đối phương. Hoặc nếu là sinh nhật hay các dịp lễ hội, món quà sẽ đặc biệt hơn. Với tính cách đáng yêu và thân thiện như vậy, chị ấy đã chiếm trọn cảm tình của cô thư ký. Cảm ơn chị rất nhiều, hôm nay chị Jun ăn mặc đẹp thiệt đó nha. Bình thường cô vợ trẻ của cô chủ đã ăn mặc đẹp mỗi lần gặp rồi, nhưng dạo gần đây đối phương ít đến đây, Nati đã không nhớ lần gần nhất họ gặp là khi nào. Vì thế, khi có cơ hội được chiêm ngưỡng vẻ ngoài ưa nhìn dưới bộ trang phục đơn giản, với việc phối áo, quần, túi xách và giày một cách phù hợp, hài hòa, cô liền mở lời khen ngợi. Hình tượng Jun mà cô đã quen mắt là vừa đẹp vừa đáng kính trọng, trông như một người chị lớn mà cô muốn giao phó cuộc đời để chăm sóc. Có lần Phi Gia Cha từng nói là người phụ nữ thu hút sự chú ý của cô là người lớn tuổi hơn. Lần đó, Natida đã trêu chọc về lý do thích người lớn tuổi, phải chăng là có phải vì cô muốn gọi người kia là chị Jun yêu dấu hay không? Và câu trả lời cô nhận được đã khiến người trêu chọc phải câm nín ngay lập tức, vì cô chủ xinh đẹp phủ nhận và giải thích thêm rằng thực ra cô chỉ muốn gọi người đó là chị đẹp mà thôi. Nong Min chọn cho chị đó, ý chị là cả mua cho và phối đồ cho chị sáng nay nữa.
Chỉ vừa được khen là ăn mặc đẹp, hội trưởng hội yêu vợ, chính là Jun đã cố khoe rằng ai là người tạo ra hình ảnh ưa nhìn của mình ngày hôm nay, và còn cười tủm tỉm khi nói nữa. Cứ để mình nát này độc thân thôi là đủ rồi, có người tán tỉnh mà tự em không trả lời tin nhắn của họ. Cô chủ trẻ trước cơ hội châm chọc người hay than thở độc thân, trong khi có người theo đuổi liên tục, nhưng chính cô ấy lại không quan tâm đến việc tiếp tục mối quan hệ. Theo những gì cô nghe được, các chàng trai, cô gái từ phòng ban này, phòng ban kia thường xuyên đến tán tỉnh. Cô Ninh cũng giao việc cho Nát ít đi một chút đi à, để Nát còn có thời gian trả lời người ta nữa chứ. Vậy để tôi tìm thư ký mới cũng được, cô Nát sẽ có nhiều thời gian hơn, được không? Vừa giả vờ đề nghị cách giải quyết, vừa cười lạnh. Phi Gia Cha liếc nhìn vợ rồi nhìn thư ký và cười phá lên. Người bị trêu chọc càng cuống quýt bào chữa, tiếng cười càng vang lớn hơn. Không sao đâu à, bây giờ Nát muốn tập trung vào công việc trước, chuyện người yêu để sau cũng được. Mời cô chủ ăn trưa ngon miệng ạ. Phi Gia Cha nheo mắt nhìn đối phương rồi nở nụ cười. Người đang đứng nhìn bên cạnh cũng cười y như vậy. Nong Ninh của cô là một người chủ nghiêm túc với công việc, nhưng đồng thời cũng có thể là một người nghiêm túc mà không quá căng thẳng. Vì lý do đó, người khá nghiêm khắc như Jun thường bị cảnh báo nhiều lần rằng nên nới lòng một chút, để có bầu không khí làm việc tốt. Sức khỏe tinh thần tốt của nhân viên cũng góp phần làm cho công việc đạt kết quả tốt. Mỗi lần cô đến thăm nơi này, cô luôn thấy rằng em ấy không chỉ nói suông mà còn thực sự làm được. Sáng nay tôi đi chọn đồ cho chị lúc nào? Vừa đi, giữ khoảng cách khá xa so với thư ký, người trẻ hơn vội vàng thì thầm hỏi về lời tuyên bố của người đang siết chặt tay cô lúc này. Sáng nay em không chọn, nhưng trước đây em thực sự đã phối bộ đồ này cho chị mà. Jun trả lời ngay lập tức, như thể chị ấy đã chuẩn bị trước câu trả lời, như thể biết chắc chắn mình sẽ bị hỏi. Giỏi ghê ha, cô tiểu thư châm chọc mà không nhìn mặt người đi bên cạnh. Cô chỉ quay đi mỉm cười với các nhân viên đi ngược chiều và cúi đầu chào. Chỉ là kể lại những gì đã từng xảy ra, có khó khăn gì đâu. Dù sáng nay cô vợ trẻ xinh đẹp không chăm lo chuyện trang phục cho cô ấy, nhưng trong quá khứ, đối phương thực sự đã làm điều đó. Việc tự tay mặc đồ cho Jun có thể nói là niềm vui của cô tiểu thư Nong Nin. Người có địa vị trong giới xã hội khá kỹ tính về hình ảnh. Phi Gia Cha luôn tư vấn loại quần áo nào phù hợp với Jun, mặc vào sẽ giúp chị ấy trông duyên dáng, thanh lịch. Nhưng gần đây cô mới bắt đầu tự xem xét lại hành động đó của mình, rằng liệu nó có quá áp đặt hay không. Có phải cô chị xinh đẹp của cô đã cảm thấy khó chịu, bối rối, không được là chính mình khi bị sắp đặt. Cô còn đặt câu hỏi thêm rằng đây có phải là một trong những lý do dẫn đến việc đòi ly hôn hay không? Khi biết Jun không còn giữ chút lòng tự trọng nào, Phi Gia Cha đã suy nghĩ rất nhiều và đi đến kết luận rằng nếu chị ấy chịu mở lời, cô tin mình sẽ cẩn thận hơn. Nếu cô vợ của cô đã nói rõ rằng không muốn những thứ cô ban phát, muốn tự mình giải quyết việc này, đừng can thiệp, đừng xen vào, thì cô đã nhận ra rằng mình đang làm những điều không phù hợp. Ngoài chức vụ mà người khác đánh giá là nhờ quen biết mà có, liệu ngôi nhà tân hôn mà gia đình cô tặng làm quà cưới, cùng với đồ dùng mà cô là người mua cho, tất cả những điều này có phải là nguyên nhân dẫn đến cảm giác tồi tệ trong lòng chị ấy không? Cô cứ suy nghĩ quẩn quanh mãi. Cãi nhau với Khunet hay có bị la mắng gì không? Có vấn đề gì không? Bữa trưa đã diễn ra trong im lặng suốt một thời gian dài. Cuối cùng Phi Gia Cha cũng lên tiếng hỏi thăm tình hình của vợ, người mà cô đoán đang gặp rắc rối vì chuyện cãi va với cấp dưới hôm qua. Bị la một chút, người hỏi ngước lên nhìn trong im lặng, cho đến khi Jun chịu nói sự thật. Thật ra không phải một chút đâu. Sếp chị không nghe lý lẽ, không hỏi nguyên nhân sao? Vì chị lớn tuổi hơn, chức vụ cũng cao hơn, nên anh ấy nghĩ chị nên kiểm soát cảm xúc tốt hơn. Thế rồi cô làm gì? Cúi đầu nhận lỗi sao? Cô tự nhủ sẽ không bực bội, nhưng không làm được. Phi Gia Cha không hài lòng với phản ứng của người sếp đó, đồng thời cũng không hài lòng với cách xử lý vấn đề của vợ mình. Anh ấy không định trừng phạt hay kỷ luật gì đâu. Chắc giờ cái thằng kia đang hả hê rồi, đã suýt đánh sếp mà còn nhởn nhơ ung dung tự tại được, cái thứ gì đâu. Chờ bị đánh rồi hãy xử lý sau vậy, lại là cái kiểu này. Cô nhân nhượng những chuyện vô lý, hiểu là cô muốn sống yên ổn, nhưng liệu người kia có muốn yên ổn không hay toàn kiếm chuyện? Cái tính nhẫn nhịn giỏi lại quay trở lại rồi. Cái người hôm qua dám đứng lên cãi vã với người khác ngoài cô, cái người dám lên án lời nói khó nghe của người đàn ông đó, đi đâu mất tiêu nữa rồi. Sợi dây kiên nhẫn của người này đứt từng lúc, và hầu hết nó đứt vì chính cô, Phi Gia Cha là nguyên nhân. Nong Mi muốn chị làm thế nào đây? Một câu hỏi ngây thơ nhưng nghe thì lại vô cùng khó chịu. Cô gái trẻ hơn hít vào, từ từ thở ra, rồi nén giọng nói ra điều mình muốn. Làm thế nào cũng được miễn thằng cha đó bị đuổi việc. Dù S hay là cấp dưới, nhưng cậu ta có người chức vụ cao hỗ trợ, sẽ không dễ bị sa thải đâu. Dù người đàn ông này có mối quan hệ sâu sắc vẫn chưa thể thúc đẩy anh ta lên chức vụ cao hơn trong thời gian gần, nhưng nếu có vấn đề gì xảy ra, người đó vẫn có thể ra tay giúp đỡ. Cô ấy không muốn chuyện bung bét lớn chuyện, vì cuối cùng người bị nhìn không tốt chắc chắn sẽ là Phi Gia Cha. Điều mà Jun luôn tuân thủ trong suốt thời gian làm việc dưới sự quản lý của khu né Phi cắt pha cha ra là không gây ra rắc rối dẫn đến chỉ trích hay ý kiến tiêu cực, vì sợ sẽ ảnh hưởng đến cô vợ trẻ cũng mang họ này. Cô ấy không thích nếu có ai nói rằng Nong Nin dùng quyền hạn của cháu gái người quản lý để giải quyết các vấn đề cho vợ mình. Thế cô không có người hỗ trợ sao? Chỉ cần nói muốn đuổi cậu ta đi cho khuất mắt là chuyện đó đã có thể xảy ra rồi. Nhưng có vẻ đối phương không quan tâm đến phần đó. Cô tiểu thư danh giá chỉ muốn xử lý kẻ đối xử không tốt với vợ. Và khi nhận ra mình đang làm điều có thể gây xích mích làm tổn thương lòng tự trọng của Jun, cô vội vàng nói lời xin lỗi với giọng nhỏ nhẹ. Tôi xin lỗi.
Chị còn chưa nói gì mà, nhìn mặt là biết tôi đang xen vào chuyện của cô rồi. Chị không nghĩ như vậy đâu, vì ngay lập tức em ấy đã hiểu sai sắc mặt, ánh mắt và thái độ vừa rồi của cô. Jun liền vội vàng phản bác. Cô ấy không nghĩ người kia xen vào hay quấy rầy, mà chỉ lo lắng về chuyện cô ấy đã lo lắng bấy lâu nay. Danh tiếng và hình ảnh của Phi Gia Cha là quan trọng nhất đối với Jun. Muốn tự mình giải quyết vấn đề thì cứ tự nhiên, tôi không nhúng tay vào cũng được. Chị không nói là em nhúng tay. Người lớn tuổi hơn cố gắng giải thích, nhưng đối phương đã cau có rồi, thậm chí còn cấm chị nói tiếp. Không cần nói, sợ người khác nói dùng quen biết của vợ để chèn ép người yếu thế chứ gì. Jun chống cằm nhìn Nong Ninh nhỏ xíu xiu của cô đang lầm bầm than thở. Đôi môi hoa đào cứ mấp máy đóng mở, khuôn mặt xinh đẹp thì vẫn cau có, hai cái lông mày muốn skinship với nhau luôn. Yếu thế gì chứ, tên đó cắn người khác giỏi đến thế cơ mà. Dùng quen biết của vợ vừa để thăng chức vừa để chèn ép cấp dưới. Cô nữ luật sư nói thản nhiên rồi cười khúc khích. Lời gièm pha này chắc chắn sẽ vang lên nếu người đàn ông miệng lưỡi độc địa dám chỉ mặt mắng sếp bị trừng phạt nghiêm khắc như bị đuổi việc. Phi Gia Cha trừng mắt nhìn người đối diện với ánh mắt khó đọc. Vừa mới cười, Jun chuyển sang nhướng mày nghi hoặc trước cái nhìn chăm chú đó, nhưng lại không chịu mở miệng nói một lời nào. Nếu làm việc ở đây khó xử đến thế, tại sao chị không nghỉ việc và tìm chỗ khác làm ngay từ khi biết tôi là cháu gái của chú chết? Nhưng ngay khi bị ném câu hỏi đó, chính cô lại là người lặng đi một lúc. Sau một lúc im lặng, Jun ngước mắt nhìn người đối thoại, cô thấy người kia vẫn đang nhìn mình. Cô gái chăm chú chờ đợi câu trả lời. Lý do chị ấy vẫn kiên trì làm việc tại văn phòng luật này chắc chắn khiến Phi Gia Cha khá thắc mắc. Ban đầu có thể nghĩ rằng việc làm trong công ty có người quản lý là Khun Eficut, em trai của Khun Than Trai, không tạo ra vấn đề gì. Phi Gia Cha hiểu rằng vợ mình hạnh phúc với công việc, hạnh phúc đến mức không chịu chuyển đi nơi khác. Một phần khiến cô nghĩ như vậy là vì Jun chưa bao giờ đề cập đến những điều mình phải đối mặt. Những lời đàm tiếu, có thật có không từ người khác, chị ấy chưa bao giờ kể cho người bạn đời của mình nghe, nên đối phương không hề ngờ vực. Đã từng muốn tự mình chứng minh rằng mình có mặt ở đây là nhờ năng lực, chứ không phải vì chị có mối quan hệ sâu sắc với cháu gái của người quản lý. Đã từng nghĩ như thế, quyết tâm muốn tự chứng minh, đặt mục tiêu xóa bỏ lời coi thường. Cho đến hiện tại, Jun nhận ra rằng sự nỗ lực đó thật vô nghĩa. Nhưng mẹ nói không ai tin rằng chị có mặt ở đây là nhờ năng lực đâu. Kiểu gì cũng phải sống dưới cái bóng của Nong Nin thôi. Vậy nên mẹ cô càng ghét tôi hơn. Bà ấy không muốn chị sống dưới cái bóng của bất kỳ ai. Vì không thể khoe khoang một cách trọn vẹn sao? Có lẽ là vậy. Khoe ra rồi lần nào cũng bị đáp lại rằng làm được điều đó vì là con dâu nhà pha cha gia. Nói xong, cô chị xinh đẹp cười gượng gạo, thật tào lao hết biết, gây sự lung tung. Và cô đừng có cấm tôi chửi nhé. Đầu bạc đầu đen gì tôi cũng chửi được hết. Mẹ của ai tôi cũng không quan tâm. Lúc nào cũng như thế này. Chuyện cái va khiến cả hai rơi nước mắt từ sáng sớm kết thúc bằng sự thiếu thấu hiểu. Họ không nói chuyện rõ ràng. Họ chọn cách để mặc chuyện đó, chọn giấu mọi thứ dưới tấm thảm như cũ. Chỉ vài giờ sau, họ lại tìm ra chuyện mới để cãi nhau. Như lúc này, vợ cô ấy đang tức giận với mẹ cô và sẵn sàng buông lời khó nghe bất cứ lúc nào. Jun và Phi Gia Cha từng là người yêu, từng là vị hôn thê và từng là vợ. Nhưng hiện tại, gọi là cặp oan gia nghiệt ngã có lẽ là phù hợp nhất. Người sắp bị vợ mình chửi rủa đắng sinh thành thở dài thườn thượt. Cô không thích khi cô gái đáng yêu, nói chuyện dễ nghe lại biến thành một người khác như thế này. Cô muốn khẩn thiết gọi Nong Ninh ngày xưa quay lại, nhưng nếu làm thế, người bị trách móc chắc chắn sẽ là cô. Chị lấy quyền gì mà đòi em phải trở lại như con người cũ, trong khi giữa hai người đã không còn gì như xưa nữa rồi. Bữa ăn trưa của cả hai kết thúc, Jun lái xe đưa cô tiểu thư tâm trạng không tốt về công ty. Khi xe dừng lại trước tòa nhà cao tầng, hai tay Phi Gia Cha đang bận rộn tháo dây an toàn. Trong lúc đó, một lời thông báo từ người đẹp đang ngồi ở vị trí tài xế đã khiến mọi hành động của cô ngưng lại. Hôm nay bố không ở nhà, mẹ muốn chị về ngủ cùng. Thông báo cho tôi biết hay muốn rủ tôi đi cùng vậy hả chị yêu dấu. Cả giọng điệu lẫn đại từ nhân xưng được sử dụng đều ngọt ngào đến mức Jun nhận ra sự bất thường. Việc bị gọi là chị yêu dấu trong thời gian gần đây chưa bao giờ là chuyện tốt lành đối với một người vợ đang chờ ngày ly hôn như cô ấy. Mời em đi cùng, Nong Ninh có đi không? Nhìn mặt mẹ cô là tôi đã ăn không ngon, ngủ không yên rồi. Chị cũng nghĩ vậy, người ở giữa là Jun luôn cố gắng tách mẹ và vợ ra để tránh xung đột lời nói. Đôi khi bản thân em ấy cũng không còn sức để chiến đấu với bất kỳ ai. Nhưng mọi việc đều phụ thuộc vào việc Phi Gia Cha đang ở tâm trạng nào, có mong muốn gì vào lúc đó. Ví dụ như hôm nay, vào gần 2 giờ chiều, cô gái sở hữu khuôn mặt xinh đẹp đang có tâm trạng muốn đối đầu với ai đó một trận. Nhưng nếu không thấy mắt tôi, chắc mẹ cô sẽ ăn cơm ngon và ngủ ngon mơ đẹp quá. Tôi đổi ý rồi, ý em là, sẽ đi cùng chị sao? Vừa hỏi, vừa thầm cầu nguyện trong lòng, nhưng dường như không có kết quả. Và nếu cô tiểu thư đã có ý định làm điều gì đó liên quan đến kẻ thù số 1 là King Kermon, thì bất cứ ai cũng khó mà thay đổi được. Huống chi là Jun, chị càng không có quyền yêu cầu cô đổi ý. Sao vậy, em không được đi cùng chị Jun sao? Đã lâu không gặp mẹ, chắc bà nhớ con dâu lắm đây. Nụ cười chế nhạo xuất hiện trên khuôn mặt xinh đẹp. Người đội trước mặt nạ vợ của Phi Gia Cha và con gái của King Kermon đã nhìn thấy trước một tương lai nóng bỏng. Gặp nhau là cãi nhau, ai ở yên chỗ nấy không phải tốt hơn sao? Sợ mẹ cô bị tôi chửi đến sốc mà ngất xỉu à? Nong Nin, chị chỉ biết can ngăn một cách yếu ớt, nhưng Jun có lẽ đã quá mềm lòng để có thể cấm cản vợ mình. Người trẻ hơn nở một nụ cười che giấu nhiều ý tứ. Cô gái ghé sát mặt lại gần, dùng ngón tay nâng nhẹ cằm chị,
rồi thì thầm nói một điều khiến người nghe vô tình mở to mắt vì kinh ngạc. Bất cứ điều gì làm mẹ cô không vui, tôi sẽ làm hết. Có những việc gì nhỉ? Để chị Jun làm cái này, làm cái kia, chiều chuộng tôi, rồi cả ngủ cùng nhau trong nhà mẹ cô nữa. Nói như vậy rồi cô cười ngọt ngào trước khi giải thích thêm. Tôi muốn nói là chúng ta sẽ quan hệ với nhau. Tức là, tôi sẽ rên rỉ thật lớn đến tận phòng mẹ chị Jun luôn. Được không à? Jun ngồi bất động xịt kèo, chớp mắt liên hồi một lúc, rồi gọi tên người kia với giọng thều thào trong cổ họng. Nong Nin à, cô giúp tôi làm sao để tôi muốn rên rỉ một cách hạnh phúc nhé. Nhưng nếu cô không làm được, tự tôi sẽ làm. Nói xong, cô bé hư hỏng đang lên kế hoạch trả đũa mẹ vợ, liền với lấy túi đồ uống mua cho cô thư ký Lia và rời khỏi chiếc xe này. Jun nhìn theo dáng người thon thả đó và hình ảnh cũng ân ái của họ đêm qua lướt nhanh trong tâm trí Jan. Khuôn mặt cô ấy nóng bừng lên đột ngột. Cô ấy nhắm mắt và xoa thái dương, hy vọng làm dịu đi cảm giác kỳ lạ dạo dực đang xảy ra. Con chào mẹ, cô con dâu chưa bao giờ làm vừa lòng Kim Ca Môn lên tiếng chào. Nụ cười gượng gạo luôn nở trên môi, tay chân chắp lại để vái chào. Nhưng người lớn tuổi hơn không hề cảm thấy đứa trẻ mà bà chỉ trích là chỉ được cái mặt đẹp đang dành cho mình sự tôn trọng thật lòng. Cứ tưởng Jun sẽ đến một mình, đã ghét cái ghét đắng đến mức này mà vẫn bám theo là có lý do gì. Không gì khác ngoài việc người giàu có này ý mỉa mai người vô dụng muốn chơi trò tâm lý với nhau. Lẽ ra tránh mặt được thì đã tránh rồi, đằng này lại cố tình tìm đến, thách thức ngay tại sân nhà. Chắc là muốn gây ra một cuộc chiến tranh tinh thần đến mức run rẩy, và nếu đó là mong muốn, một người bề trên như bà sẵn lòng đáp ứng một cách hoàn toàn tự nguyện. Đến là đón đụng là trụng. Ninh đã bảo đến một mình rồi ạ, nhưng chị ấy làm núng. Fizacha vừa nói vừa ôm chặt cánh tay vợ, ngực cô ép sát vào bắp tay chị. Người trợn mắt nhìn cảnh tượng đó chỉ biết rủa thầm trong lòng rằng đó là một cảnh tượng chướng mắt không thể chịu nổi. Cách ăn mặc của cô con dâu luôn bị bà chỉ trích. Gặp người lớn mà lại ăn mặc không phù hợp, không đúng mực là thế nào? Vừa mặc áo quây màu đỏ, vừa khoe bụng, lại còn mặc váy cùng màu dài chỉ nửa đùi. Phụ nữ thời nay thật vô liêm sỉ. Làm nung cái gì? Về nhà ngủ một mình thường xuyên có bao giờ thấy có vấn đề gì đâu. Lúc xa nhau thì luôn luôn có vấn đề à? Nhưng chị Jun không kể với mẹ, chỉ kể với Nin thôi. Kim Ca Môn ghét thái độ mà đối phương thể hiện, ghét cái ánh mắt như thể mình là người chiến thắng khi dám tuyên bố rằng Jun chọn nói nhiều điều với vợ hơn là mẹ ruột của mình. Sao mà chị ấy có thể nói được là không muốn xa vợ chứ? Mẹ sẽ tủi thân đó. Không báo trước là đến hai người làm không kịp chuẩn bị đồ ăn thêm. Chuyện đồ ăn không phải là vấn đề lớn. Dù ban đầu bà chỉ định ngồi ăn với con gái, nhưng có thêm một thành viên cũng không sao. Tuy nhiên, người đang bực bội chỉ muốn thể hiện cho đứa trẻ vô lệ kia thấy mình là người thừa. Thế nhưng, cô con dâu lại không hề bận tâm. Fizacha không tỏ ra xúc động, thậm chí còn mỉm cười rồi nói ra những điều khiến bà bực bội, kích động cảm xúc khó chịu. Để chị Jun làm cho ạ, không cần làm phiền người làm đâu ạ, nhưng làm phiền con gái tôi. Lần nào bà cũng thấy người chăm lo mọi thứ chỉ toàn là con gái bà. Trước mặt bà đã như thế này, ở riêng với nhau chẳng phải cô ta bắt nạt và sai khiến Jun như người hầu sao? Ở nhà, chị ấy cũng làm mọi thứ cho Nin, có bao giờ nói gì đâu. Làm từ bữa sáng tới bữa tối, thấy mẹ vợ có vẻ không hài lòng, người có ý định đến gây rối liền vội vàng tiếp nối ý định của mình. Cô gái từ từ liệt kê những việc mà người bên cạnh vẫn thường làm cho mình một cách chậm rãi, thong thả, rồi ngắt một nhịp ngắn và nói một điều khiến người nghe mở to mắt kinh ngạc. Đến tắm, mà chị ấy còn đòi tắm cho con nữa đó, thưa mẹ. Không chỉ có người phụ nữ đầy định kiến kia kinh ngạc, Jun cũng có phản ứng không khác gì. Cô nữ luật sư quay phát lại nhìn cô vợ vừa nói về hoạt động riêng tư của cặp đôi một cách thản nhiên mà không tin vào mắt mình. Cô ấy biết mục đích chính của việc nhắc đến chuyện riêng tư này là gì, nhưng vẫn không khỏi kinh ngạc khi cô tiểu thư danh giá lại buột miệng nói ra điều đó. Hôm nay dám công khai chuyện Jun từng đòi tắm cho cô, ngày mai không thể đoán trước được cô vợ xinh đẹp này sẽ tiết lộ điều gì nữa. Nếu em ấy thực sự cố tình nói hết, Jun tin rằng còn rất nhiều điều có thể khiến người lớn tuổi trước mặt ngất xỉu. Để con làm cho em ấy ạ, xin phép mẹ một lát nhé. Sau khi để hai kỳ phùng địch thủ đấu khẩu một lúc, Jun nghĩ đã đến lúc phải tách hai người ra trước khi có sự việc không lường trước xảy ra. Cô ấy ngắt lời và đứng thẳng dậy, chuẩn bị đi khỏi khu vực này và tiến vào nhà bếp. Nếu mẹ đói thì cứ dùng bữa trước à, không cần chờ đâu. Fizacha đứng dậy theo và đứng sát bên cạnh người kia. Khi nói chuyện với người lớn tuổi đang cư xử không đáng kính trọng, cô con dâu xinh đẹp luôn tự người vào vuốt ve, âu yếm cô chị xinh đẹp của mình, chắc chắn rằng những cử chỉ đó đã gây khó chịu một cách xuất sắc cho người đang trợn mắt nhìn chằm chằm. Để người làm, nhưng Nin muốn ăn món ăn do chị Jun làm. Câu trả lời ích kỷ này khiến chủ nhà giật mình. Khi thấy tình hình sắp nóng lên, người ở giữa liền ngắt lời, hy vọng chấm dứt chủ đề nóng này. Con sẽ tự làm ạ. Hiệp này Fizacha đã thắng. Cô nở một nụ cười ngọt ngào, đôi mắt đẹp liếc nhìn người phụ nữ lớn tuổi đang bừng bừng giận dữ, rất muốn lên tiếng chỉ trích cô con dâu hết sức, nhưng cố gắng kìm hãm miệng không nói ra những lời không hay, vì sợ cô con gái yêu quý sẽ trách móc như lần trước. Em đi cùng chị không hay chờ ở đây? Người nhận nhiệm vụ nấu ăn quay sang hỏi bằng giọng nhẹ nhàng, điều này khiến Fizacha vô cùng hài lòng. Hôm nay, cô vợ đang chờ ngày ly hôn của cô thật biết ý quá. Đi à, nhưng em không làm gì đâu, chỉ đứng cổ vũ thôi. Được, bình thường chị cũng không để em làm gì mà. Cô không thể tin được, cô chị xinh đẹp này không sợ mẹ mình tức chết sao mà lại nói như vậy. Nhưng nói thật,
Lúc này cô thực sự ấn tượng đến mức phải kéo người kia lại, áp chiếc mũi cao của mình lên má chị, hít hà một hơi thật sâu, thể hiện tình yêu trước mặt bà già như chuyện mà không hề ngại ngùng. Cực kỳ hả hê, càng liếc nhìn bà già khó ưa đang ngồi kìm nén cơn giận, mặt tím tái lại càng hả hê hơn. Nong Min muốn ăn gì, muốn làm gì thì làm đi. Vừa nãy còn nói giọng ngọt ngào, dịu dàng, nhưng khi ở riêng với nhau, cô tiểu thư út của gia tộc Pha Cha Gia lập tức trở thành một người khác. Chờ chị một lát nhé. Nói xong, cô ấy sắn tay áo chuẩn bị bắt tay vào nấu ăn. Trong khi Jun đang bận rộn sắp xếp đồ đạc, ánh mắt cô ấy vẫn hướng về cô vợ trẻ. Nhìn bộ đồ em ấy đang mặc, chị lại lén thở dài thêm lần nữa. Ban đầu Phi Gia Cha không hề ăn mặc hở hang đến mức này, nhưng khi sắp đến gặp mẹ cô ấy, cái cô vợ trẻ con này không chịu nhường nhịn liền về nhà thay đồ. Em ấy chọn bộ đồ mà em nghĩ là hở nhất, hở đến mức có thể khiến người lớn khó chịu phải chỉ trích. Và mặc dù từ lúc đến, người lớn đó vẫn chưa hề nói một lời nào về chiếc áo quây nhỏ xíu của cô con dâu, nhưng ánh mắt mà bà dùng để nhìn đã là sự chỉ trích một cách công khai rồi. Em có lấy áo khoác không? Lấy làm gì? Em không lạnh sao? Váy ngắn và áo quây hở ếu không thể ngăn được cái lạnh từ chiếc điều hòa lớn. Dung cảm thấy lo lắng, bởi vì từ lúc ôm ấp gần gũi trước đó, người vợ của cô ấy rất lạnh. Bình thường cô ấy không có thói quen cấm cản chuyện ăn mặc. Ngược lại, bất cứ điều gì đối phương thích, bất cứ thứ gì mặc vào cảm thấy tự tin, cô ấy sẽ luôn ủng hộ. Nhưng nếu cơ thể lạnh như lúc này thì cô ấy không muốn em ấy cố chịu. Thế nhưng, cô bé bướng bỉnh không đời nào chịu nghe lời một cách tử tế, chỉ chăm chăm muốn chiến thắng mẹ của cô ấy. Không, mẹ chị không thích người ăn mặc như thế này, vì vậy tôi tuyệt đối sẽ không mặc áo khoác. Nhưng điều hòa lạnh mà, ôm chị thì sẽ ấm thôi. Câu trả lời nhận được khiến Jun bật cười. Và khoảnh khắc Phi Gia Cha nhìn thấy nụ cười đó, cô như vừa nhận ra mình đã vô tình nói ra điều đáng xấu hổ mà không hay biết. Không lạnh lắm đâu. Nếu lạnh thì nói nhé, chị sẽ tìm áo khoác cho. Nhưng mặc thế này cũng đẹp mà. Điều đó là hiển nhiên rồi, cô gái trẻ hơn nghĩ vậy. Bởi vì bộ đồ cô mặc chính là do cô nữ luật sư thẳng thắn này tự tay chọn cho cô. Không khen đẹp sao được. Bà già nhiều chuyện đó biết cái quái gì chứ. Cứ lên cơn mắng con dâu ăn mặc hở hang ngày này qua ngày khác mà không hề hay biết rằng những bộ đồ hở hang đó lại vừa ý cô con gái cục cưng của mình đến mức nào. Mẹ cô mắng tôi chuyện ăn mặc hoài, chưa bao giờ hỏi con gái thích hay không thích vợ ăn mặc thế này sao? Chưa bao giờ hỏi đâu, sự thật là cô chết mê phụ nữ ăn mặc hở hang mà. Chị đâu có thích phụ nữ ăn mặc hở hang. Thật sao? Chỉ thích mỗi Nong Nin ăn mặc hở hang thôi. Kết thúc câu nói, người dễ dàng thừa nhận mình thích Nong Nin hở hang liền quay đi mở tủ lạnh để tìm nguyên liệu nấu ăn. Còn Phi Gia Cha thì chỉ biết đứng im, mặt nóng ran như bị lửa đốt, đứng hình xịt keo không biết phải làm gì tiếp theo khi vợ mình nói quá thẳng thừng. Phi Gia Cha bực bội với chính mình, cô chán ghét cái cảm giác ngượng ngùng không hề giảm bớt này. Việc nói chuyện thẳng thắn với khuôn mặt lạnh tanh chính là ngòi nổ tốt nhất cho sự xấu hổ. Ai lại có thể vừa nói thích vợ ăn mặc hở hang một cách thản nhiên rồi quay đi làm cơm tối như vậy, nếu không phải là Jun hả? Trời! Kinh Ca Môn nhẫn nhịn nhìn cặp vợ đang ngồi cùng bàn ăn, tiếng nũng nịu thật khó chịu và vô cùng bực mình. Lát thì đòi lột tôm, lát thì bóc cá, lát thì nhớ gắp ớt ra, lát thì không ăn loại rau này, người yêu dấu giúp em ăn đi, cứ thế liên tục. Bà và con gái hầu như không nói chuyện với nhau, vì con bà cứ mải chiều chuộng cô con gái nhà giàu. Bà định trách mắng hành động đó nhưng lại sợ Jun phản ứng lại. Người mẹ gần như không thể nói được điều gì. Đứa con gái từng nghe lời, làm theo mọi điều bà dặn, từ khi kết hôn đã không còn xem trọng bà nữa. Lý do rõ ràng là vì ai? Nếu không phải do người phụ nữ ăn mặc hở hang, làm bộ làm tịch nũng nịu và thỉnh thoảng lại liếc mắt chế giễu này xúi giục, liệu một đứa con ngoan có dám cãi lời người mẹ sinh ra mình không? Bà vô cùng không hài lòng. Không hài lòng vì Phi Gia Cha đã đến và biến con gái yêu quý của bà thành một người khác. Hồi còn yêu nhau, bà đã thầm hy vọng cả hai sẽ không thể đi tiếp, không thành đôi. Nhưng hy vọng đó tan vỡ khi họ quyết định kết hôn. Và khi đã trở thành một gia đình, Jun càng thể hiện rõ ràng rằng vợ quan trọng hơn mẹ. Đây chính là điều mà người mẹ như bà sợ hãi nhất. Jun, con cứ tập trung ăn đi. Nin đã được ăn đủ chưa? Bà cố gắng giữ mồm giữ miệng hết sức, nhưng khi thấy hành động của hai người đó, bà buộc phải lên tiếng một chút. Và khi bà quyết định làm như vậy, đứa trẻ vô lệ kia liền chớp cơ hội phun ra những lời chọc tức ngay lập tức. Chị yêu phải chăm sóc mẹ một chút đi chứ. Người lớn tuổi thường hay tủi thân với con cháu, đừng có bỏ bê như vậy, không thể chỉ quan tâm đến vợ thôi đâu. Phi Gia Cha vừa nói vừa giả vờ thể hiện vẻ mặt thông cảm với người lớn tuổi mà cô nhắc đến. Khi thấy thái độ giận dữ nhưng vẫn cố kìm nén không nổi cơn tam bành hay chỉ mặt mắng của đối phương, cô gái lại càng cảm thấy thú vị hơn. Chuyến ghé thăm sân địch hôm nay xem như đáng giá. Không biết cô chị xinh đẹp bên cạnh đã nói gì với mẹ, mà hôm nay bà ấy lại có vẻ kiềm chế hơn mọi ngày, cẩn trọng lời nói hơn lần gặp trước. Nhưng dù vì lý do gì đi nữa, cô cũng không quan tâm. Tóm lại, cô con dâu nhà này đã thắng tuyệt đối. Này, người phụ nữ lớn tuổi nghiến răng ken két. Phi Gia Cha đoán bằng mắt rằng bà già nhiều chuyện đó đang gần như tức đến vỡ ngực. Cô càng cười nhạo, nhớ mày khiêu khích, bà mẹ ấy càng như người mất trí hoàn toàn. Gì à, Min nói sai sao? Sai ở chỗ hay tủi thân hay ở chỗ là người lớn tuổi, trong khi mẹ thực sự đã già rồi mà. Cô gái giả vờ vẻ mặt ngơ ngác. Quá đáng rồi đó, Nin. Bà già nói như vậy, giọng quát tháo thật chói tai, nhưng cô lại thích thú khi nghe tiếng của người không chịu nổi chửi hay như hát kia. Sao mà nghe nói êm tai vô cùng.
Mẹ không hài lòng ở điểm nào à? Ở chỗ hay tủi thân, hay ở chỗ là người lớn tuổi, trong khi mẹ thực sự đã già rồi mà. Cốc nước lọc đặt gần tay bị người phụ nữ lớn tuổi vồ lấy. Chỉ vài giây sau, chất lỏng bên trong chắc chắn sẽ được tạt vào người đang cãi nhau với bà. Nhưng cảnh tượng hỗn loạn còn chưa kịp xảy ra, một câu nói có thể gọi là mệnh lệnh đã được thốt ra nhanh như ý nghĩ, và mọi thứ ngừng lại ngay lập tức. Đặt cái cốc xuống đi ạ. Giọng nói không hề to, lại còn bình thản, nhưng lại có sức nặng đến mức người đang nổi giận chuẩn bị tạt nước vào con dâu phải khựng lại theo mệnh lệnh. Jun bảo mẹ đặt xuống. Ngay khi chị nhắc lại, cái cốc đang cầm từ từ được đặt lại vị trí cũ. Không nghe nó nói á? Nó chửi mẹ đó, Jun. Khi không thể nổi giận, Kim Ca Môn liền chuyển sang khóc lóc, oán trách con gái. Phi Gia Cha đã nhìn thấu tương lai. Chị Jun mà cô quen là người thua cuộc trước nước mắt. Dù là nước mắt của mẹ hay nước mắt của cô tin rằng chẳng bao lâu nữa, người từng gay gắt sẽ trở nên dịu dàng lại. Gọi là người già đã là chửi rồi sao? Cô con dâu nghiêng đầu nhìn với ánh mắt trong veo, im lặng chờ đối phương phản bác. Nhưng có vẻ bà già nhiều chuyện kia không nghĩ ra được từ ngữ hay câu nào để mắng chửi lại. Cảm xúc tức giận chắc chắn dâng trào, giận dữ đến mức tay chân run rẩy, nào không kịp phản ứng. Đúng lúc đó, người vẫn còn tỉnh táo liền tung cú chốt hạ cuối cùng trong hiệp này, con mụ già mới gọi là chửi à? Cô nói rồi mỉm cười. Con cô vợ xinh đẹp đang xoa thái dương ngồi bên cạnh quay sang can ngăn bằng cách gọi tên một cách êm tai, giọng nói cũng mềm mại, dịu dàng, không hề cứng rắn như lúc ra lệnh cho mẹ đặt cốc nước xuống. Nong Ninh à, phải chăng con mà yếu vợ đã nhập vào cô chị xinh đẹp này rồi hả? Sao hôm nay lại thiên vị cô dữ vậy trời? Trong lúc đang tận hưởng chiến thắng ngọt ngào, một cảm giác ấm áp từ lòng bàn tay xuất hiện trên bắp đùi đang lộ ra khỏi chiếc váy ngắn được cô cố ý chọn lựa kỹ lưỡng, với tiêu chí đơn giản là ngắn nhất trong tủ quần áo. Cô gái liếc nhìn khuôn mặt ưa nhìn của vợ, người mà lúc này dường như không còn sức lực để can ngăn hay trách mắng cô như mọi lần. Jun để mặc Phi Gia Cha làm theo ý muốn, nói những gì muốn nói, chửi bới, châm chọc theo ý muốn mà không hề ngăn cản. Và tất nhiên, hành động đó đã gây phẫn nộ rất lớn cho bà già. Thật thấp hèn, mất dạy, bố mẹ cô không dạy dỗ cô hay sao? Người bị trách móc nhún vai không hề bận tâm. Đến thời điểm mà hai bên đấu khẩu bằng những lời lẽ tồi tệ, Phi Gia Cha không còn cảm thấy buồn bã hay thất vọng nữa, chỉ còn lại sự giận dữ. Nhớ lại trước đây, mỗi lần bị chỉ trích, bị nói những lời cay nghiệt, châm chọc, cô thường cảm thấy tồi tệ đến mức lén khóc nhiều lần. Phải cảm ơn người lớn tuổi đầy định kiến đã dám mắng nhiếc cô thậm tệ, cô mới có thể vượt qua xa đến mức những lời nói đó không còn ảnh hưởng đến tâm trí cô nữa. Điều duy nhất khiến cô còn hối tiếc có lẽ chỉ là hành động và lời nói của người phụ nữ có thân phận là vợ. Có dạy dỗ ạ, nhưng dạy phải có phép tắc với người xứng đáng để nhận điều tử tế, và người đó chắc chắn không phải là mẹ. Khuôn mặt nhăn nheo theo tuổi tác đỏ bừng, bàn tay đặt trên bàn siết chặt. Càng thấy cô con gái yêu quý không nói gì dù mình đang bị đứa trẻ vô lễ xúc phạm, bà càng nổi cơn tam bành. Phi Gia Cha cười rồi quay sang người bên cạnh, mái tóc dài mượt mà rung theo động tác. Cô đặt tay lên đùi người lớn tuổi hơn, đưa ánh mắt lấp lánh rồi nói bằng giọng ngọt ngào, dịu dàng, chị Jun ở lại an ủi mẹ đi nhé, em xin phép rời đi trước đây, ăn xong rồi theo em nha. Nói xong, dáng người thon thả đứng dậy khỏi ghế, liếc mắt nhìn thành của tuyệt vời của mình rồi cười nhạo thêm lần nữa. Và trước khi bước đi, cô muốn dành tặng cho mẹ vợ một món quà đặc biệt. Cô gái vòng tay ôm lấy cổ Jun, cúi người xuống thấp. Chiếc áo quây màu đỏ che không hết đôi gò bồng đó xinh đẹp trông càng mạo hiểm hơn khi cơ thể ở tư thế đó. Vừa nãy lúc chị Jun không có ở đây, mẹ nói em ăn mặc như phụ nữ làm nghề thấp kém đổi lấy tiền đấy á, kiểu gái bán hoa gì đó. Kim Ca Môn há hốc mồm, trợn tròn mắt. Bà không ngờ cô con dâu tốt bụng này lại kiện bà ngay trước mặt con bà như thế này. Và lời kiện cáo đó lập tức mang đến ánh mắt thất vọng từ Jun. Khinh thường nghề nghiệp người khác như thế không tốt đâu. Dù sao chị Jun cũng giúp em nói với mẹ một chút nhé. Nếu mà nói như thế này với người khác, chắc họ sẽ không dễ tính mà chờ con gái mẹ đến dạy dỗ như em đâu. Mẹ nói sai chỗ nào? Cứ nhìn cái tường nó xem. Đừng nói chuyện như thế với Nong Ninh ạ. Người bị cảnh cáo gần như muốn hét lên. Kim Ca Môn mím chặt môi, trừng mắt nhìn cô con dâu rồi quay sang con gái, rơi nước mắt để kêu gọi sự đồng cảm. Mẹ hiểu không? Đừng bao giờ nói chuyện với vợ Jun như thế nữa. Lúc này, cô chị xinh đẹp của cô trông đáng sợ hơn bất kỳ ai. Cả ánh mắt đang nhìn mẹ, lẫn giọng điệu đang cất lời, tất cả đều hừng hực sự giận dữ. Jun chỉ nghe lời nó, không nghe mẹ gì cả. Giọt nước mắt giả tạo rơi xuống. Phi Gia Cha đang nhìn liền đảo mắt và nhận ra rằng trong tương lai, cô phải khóc sói hơn cái bà già này, phải tầm cỡ diễn viên Hollywood mới được. Em đi trước đây, để hai mẹ con tiện nói chuyện. Cô gái chào tạm biệt bằng lời nói và chạm môi phủ son đỏ lên má chị, để lại vết son rõ ràng. Cô con dâu xinh đẹp liếc nhìn người lớn tuổi hẹp hòi và mỉm cười như thường lệ, dáng người từng cúi thấp từ từ đứng thẳng lại, và trước khi bước đi, người đã rèn luyện khẩu nghiệp rất kỹ lưỡng này thể hiện khả năng chốt hạ thêm chút nữa. Mẹ có lẽ không biết, con gái mẹ thích con ăn mặc như thế này, đến mức nào đâu, nhưng mà chị Jun nói với mẹ làm gì, rằng chị ấy thích phụ nữ ăn mặc hở hang chứ. Chị ấy chỉ nói với vợ thôi, vì chỉ có vợ mới phục vụ sự hở hang cho chị ấy được. Nong Ni lên phòng đi, thấy mẹ chăm chăm muốn thực hiện hành động bạo lực, cô con gái nhanh trí thúc giục vợ mau chóng rời khỏi chỗ này. Cô ấy lo rằng nếu em ấy còn ở lại, việc tát nước vào nhau sẽ xảy ra lần nữa. Jun không muốn mọi chuyện quá đà như thế, chỉ riêng việc đấu khẩu thôi cũng đã quá nặng nề rồi.
Đi thì đi thôi à, nhưng mẹ cũng đừng quên chửi con gái mình thấp hèn nữa nhé. Chị ấy thích người ăn mặc như phụ nữ làm nghề thấp kém mà. Phi Gia Cha cười rồi xoay người bỏ đi, bỏ lại hai mẹ con ngồi đó cùng nhau. Những lời chửi rủa thô tục từ người lớn tuổi vang lên sau lưng. Người nghe rõ từng lời đó chính là Jun đang ngồi tại chỗ. Cô hy vọng cô chị xinh đẹp sẽ nói hoặc làm điều gì đó để bảo vệ cô, chứ không phải để mặc người mẹ ruột phun ra những lời thấp hèn không ngừng. Và dường như hôm nay cô vợ trẻ xinh đẹp đã được như ý muốn. Không rõ cô nữ luật sư giỏi giang đã ăn phải thứ gì mà lại trách mắng mẹ mình nhiều đến thế. Nhưng vui mừng chưa được bao lâu thì đến lượt cô bị trách mắng lại. Chị không thích những gì Nong Nin làm hôm nay đâu. Em cẩn thận lời nói một chút được không? Đó là mẹ chị đấy. Cửa phòng ngủ đóng kín, khóa chặt. Điều đầu tiên Jun làm là cảnh cáo hành động không đáng yêu của vợ bằng giọng nói khẽ khàng chỉ đủ hai người nghe. Cùng lúc đó, đôi chân cô ấy bước đến gần người đang ngồi khoanh tay, ngẩng mặt trên chiếc ghế lớn bên cạnh giường. Không thích thì phải rồi, tôi đến đây không phải để làm hài lòng ai cả. Câu trả lời đó hoàn toàn là sự thật, nhưng người nghe vẫn nhíu mày. Dù biết rõ mục đích chuyến viếng thăm ngôi nhà này của cô là gì, nhưng khi đối phương thực hiện để đạt được mục tiêu, Jun lại cảm thấy không hài lòng. Jun biết mẹ mình xấu tính, nói chuyện không tôn trọng ai, đặc biệt là vợ cô ấy. Nhưng những lời mà cô tiểu thư út của gia tộc Pha Cha ra đáp trả cũng không hề tốt hơn một chút nào. Mỗi từ, mỗi câu thốt ra từ miệng Phi Gia Cha đã khiến cô ấy giật mình nhiều lần. Từ lúc quen nhau đến khi kết hôn, chỉ có một người bị em ấy nói như thế, nên đây không phải là điều mà Jun nghe quen tai. Nong Nin thực sự cảm thấy dễ chịu khi làm những chuyện này sao? Đúng vậy, bất cứ điều gì khiến mẹ cô cảm thấy như tức đến vỡ ngực, tôi đều cảm thấy dễ chịu hết. Em dịu giọng một chút được không? Nếu không thì chúng ta cứ phải cãi nhau như thế này mãi thôi. Người ở giữa cuộc chiến van xin với giọng yếu ớt. Cô ấy không thể chịu nổi những xung đột ngày càng có vẻ dữ dội hơn nữa. Sức khỏe tinh thần đang tồi tệ dần, căng thẳng tích tụ từ những vấn đề ập đến. Mới kết hôn với người mình yêu hết lòng chưa lâu, lẽ ra họ phải cùng nhau hạnh phúc, chứ không phải mỗi người một nỗi khổ như hiện tại. Sao cô không bảo mẹ cô dịu lại một chút? Nong Nin cũng thấy hôm nay mẹ cố gắng không đáp trả mà. Cố gắng chỉ là trước mặt cô thôi. Sau lưng, bà ấy chửi tôi như không phải con người. Vậy tại sao tôi phải chịu đựng một mình? Dám nói mẹ mình không đáp trả ư? Cái tính người đó như thế nào? Lẽ ra chị phải biết chứ. Cái người cứng đầu, cái kiểu người già khó uốn nắn chờ ngày xuống mồ, không đời nào chịu nhượng bộ đâu. Điều bà ấy có thể làm chỉ là giả vờ để giảm bớt sự rạn nứt giữa mình và con gái mà thôi. Lúc Jun không ở bên cô, từng lời mà Kim Ca Môn phun ra đều vô cùng tồi tệ. Rõ ràng là những lời độc địa, nhưng người làm con vẫn nhìn mẹ mình bằng con mắt tốt đẹp ngày này qua ngày khác. Chị xin lỗi, nhưng chúng ta cùng giúp nhau được không? Mỗi người một nơi không được sao? Chị đã cố gắng tìm cách để cả hai sống yên ổn, nhưng Nong Nin và mẹ cứ lao vào nhau không ngừng như thế này. Chị mệt mỏi lắm rồi. Chỉ có chị mệt thôi sao? Chị mệt, Nong Nin cũng mệt. Cả hai chúng ta đều quá mệt mỏi với mối quan hệ này. Ánh mắt gay gắt của Phi Gia Cha liếc nhìn vợ như muốn gây sự khi cảm nhận được đối phương sắp nói đến chuyện gì. Đừng có nói chuyện ly hôn ở đây. Điều cô có thể làm khi ở nhà mẹ cô là giả vờ như chúng ta vẫn còn yêu nhau thắm thiết. Vì đã quá mệt mỏi, Jun mới quyết định xin ly hôn, mệt mỏi với cả vấn đề giữa cô và mẹ cô ấy, mệt mỏi với những lời thị phi, đàm tiếu, mệt mỏi vì không còn chút lòng tự trọng nào. Tất cả những sự mệt mỏi đó đều là nguyên nhân dẫn đến mong muốn chia tay. Vâng, thế bắt đầu luôn không? Cái gì? Tường phòng dày lắm, Nong Nin rên đến khản cả giọng cũng không biết mẹ có nghe thấy không. Nhưng nếu làm ngay ở cửa, đi qua đi lại chắc chắn sẽ nghe thấy. Người trẻ hơn nhìn đối phương nói chuyện đó một cách thản nhiên bằng ánh mắt kinh ngạc. Cô trợn mắt nhìn khi cô chị xinh đẹp vẫn chưa dừng lại ở đó. Ở cửa có gương nữa, chị thích làm Nong Nin trước gương. Cô vừa nói gì đấy? Em không muốn điều này sao? Cô ý đến đây là để làm chuyện này mà, đúng không? Đừng có châm chọc tôi. Không châm chọc, mà là đang làm theo những gì Nong Nin muốn làm. Làm như thế chúng ta không hề sắp ly hôn. Từ ly hôn thốt ra từ miệng Jun giống như một mũi giáo sắc nhọn đâm vào tim. Cô cảm thấy nhói đau mỗi khi nghe thấy từ đó. Phi Gia Cha đứng dậy khỏi ghế, bước đến gần cho đến khi hai thân hình mảnh mai sát vào nhau. Cô gái vòng hai tay ôm lấy cổ người lớn tuổi hơn, ánh mắt quyến rũ lướt qua khuôn mặt xinh đẹp rồi ghé sát tai thì thầm điều gì đó rất khẽ. Một ánh mắt đau đớn chợt lóe lên trong khoảnh khắc đó, và dĩ nhiên Jun không có cơ hội nhìn thấy. Được thôi, vậy thì hãy làm như thể cô yêu tôi nhiều lắm đi. Nói xong, cô tiểu thư danh giá liền kéo cổ tay cô vợ xinh đẹp đi làm tình ngay trước cửa theo đề nghị. Ô là trời, tao chỉ kêu ở yên ổn với nhau, chứ không bảo ngủ với nhau. Đó là Mana Siri quát lên. Và ngay khi cô ấy vừa dứt lời, cô bạn thân chuyên gây chuyện với vợ mình liền cau mày, trừng mắt nhìn cô ấy, thể hiện sự không hài lòng ngay lập tức. Mày nói cho tử tế nha, cô chỉ quát lại như thế, vì Phi Gia Cha không thể phủ nhận rằng cô và Jun đã làm như lời cô bạn nói. Nhưng dù là sự thật, đó cũng không phải là chuyện cần phải lôi ra nói chứ. Cô không phải loại người đi giao toáng cho mọi người biết rằng mình đã ân ái với vợ một cách thỏa mãn ngay trong nhà bà mẹ vợ ghét cay ghét đắng con dâu. Cả Mana Siri và Pin đều tình cờ nhìn thấy vết đỏ mờ trên ngực cô nên mới dồn ép cho ra sự thật, và giờ thì hùa nhau châm chọc cô như bây giờ. Thế tối qua không ngủ với nhau à? Pin nhướng mày, vẻ mặt bình thản như đang hỏi chuyện thời tiết, chứ không phải hỏi về hoạt động yêu đương của cặp vợ này. Mỗi lời thốt ra từ miệng hai cái đứa này thật không thể nghe nổi. Nghe xong, Phi Gia Cha cảm thấy vừa ngượng vừa xấu hổ.
Biết rồi còn hỏi làm gì, đã gặng hỏi cho ra hết sự thật rồi, nhưng vẫn cố tình hỏi lại như thế. Nếu không phải cố ý trêu chọc cô thì còn là gì nữa. Càng nghe thấy tiếng cười khúc khích, càng khẳng định rõ ràng rằng hai cô bạn thực sự đang trêu cô. Hỏi để tên tội phạm cứng miệng nào đó lấy cơn giận che giấu chiến tích thôi mà. Người bị cáo buộc là tội phạm cứng miệng nhún vai không quan tâm. Nhưng cô không làm thế được lâu, lại phải trợn mắt nhìn cô bạn lần nữa. Khi người kia buông ra điều gì đó không lọt tai, tối qua vui vẻ hết mình với vợ, hôm sau lại làm như giận dữ khi bạn bè than phiền. Vui vẻ hết mình cái gì chứ, nói năng vô duyên quá, cô chưa hề nói một lời nào là vui cả. Thế tóm lại bà già nhiều chuyện đó có biết mày và chị Jun đã làm gì trong phòng bên cạnh không? Mana Siwi hỏi đến vấn đề cốt lõi, bởi vì mục đích ban đầu của cô tiểu thư là muốn chọc điên mẹ vợ. Nếu đối phương không biết gì thì kế hoạch tối qua xem như thất bại. Trừ phi, bản thân cô tiểu thư hạnh phúc với cuộc yêu mà cả hai dành cho nhau. Nếu là như thế thì mới được coi là không bị tổn hại gì. Không biết, và có vẻ như thực sự không bị tổn hại gì. Gì vậy trời, không theo dõi kết quả luôn hả? Tức là bị cô chị xinh đẹp chơi mày tới bến rồi mày không làm gì nữa sao? Đồ đáng ghét. Fizacha buộc phải quát to lên pin một lần nữa. Mấy người có định nhấn mạnh mãi chuyện cô và cô nữ luật sư đã làm gì hay sao? Cái người từng cứng rắn, khinh khỉnh, tức giận thường xuyên và nói những lời châm chọc cứ như là mãi mãi không thể tha thứ. Nhưng khi bị vợ chạm vào cơ thể liền trở nên mềm nhũn. Cô hơi mất mặt một chút, vì bên ngoài thì làm bộ nghiêm khắc, nhưng thực ra lại thường xuyên mềm lòng trước người đó. Tóm lại là không biết mẹ vợ mày có biết chuyện không? Mana Siwi cũng muốn biết. Lúc này, kẻ gây rối đang bị hai cô bạn thân chăm chú nhìn không rời mắt. Cô gái đảo mắt nhanh chóng và cuối cùng thở dài một hơi như đã quá mệt mỏi. Không lâu sau, cô đành thừa nhận rằng trong suốt thời khắc ân ái với vợ đêm qua, trong đầu cô không còn vương vấn bất cứ điều gì, nó trống rỗng và trắng xóa. Ok, lúc đó tao quên hết luôn cả việc mình định làm gì rồi. Hiểu rồi, vợ mày đẹp quyến rũ đến thế cơ mà. Bị người đẹp làm tình thì chắc sướng đến nỗi mắt lờ đờ, quên hết cả việc đến nhà bà già khó ưa đó để làm gì. Cô sẽ không cảm thấy nóng mặt như bị lửa đốt thế này, nếu không bị bạn bè xoáy sâu đến mức nếu là vải thì chắc đã trắng sạch rồi. Mana Siwi bĩu môi nói những lời kém duyên khiến cô phải lên tiếng can ngăn khe khẽ làm tình như thế, sướng như thế này nè. Ba la nói ra thử coi, nói chuyện cho tử tế đi. Đúng là họ thân thiết với nhau, nhưng Fizacha không thể nào nói về chuyện giường chiếu của mình một cách thản nhiên được. Nếu không phải do cô bất cẩn mà bị phát hiện, thì làm sao hai người này biết được chuyện gì đã xảy ra tối qua? Hơn nữa, dù chỉ biết chuyện tối qua thôi, nhưng những đêm trước đó vẫn không bị phát hiện, hai cô gái xinh đẹp kia vẫn thường xuyên châm chọc. Nếu biết cô và Jun có quan hệ thể xác với sự tự nguyện hơn một lần, dù chỉ còn vài tháng nữa là ly hôn, Fizacha chắc chắn sẽ bị trêu chọc nặng hơn nữa giờ tính sao đây? Những gì mày đang làm không hề tốt cho lòng mày chút nào đâu. Mana Siwi nói bằng giọng mệt mỏi. Với một người bị đề nghị ly hôn, người chưa từng chuẩn bị để đối mặt với việc chấm dứt mối quan hệ và tình trạng hôn nhân, bất kể hành xử với nhau như thế nào cũng ảnh hưởng đến mọi cảm xúc. Càng có sự gần gũi về thể xác, càng không thể tách rời khỏi cảm xúc trong tim. Fizacha chấp nhận những cuộc yêu xảy ra không chỉ vì ham muốn, mà còn có cả tình yêu xen lẫn. Cô không chấp nhận vì muốn thỏa mãn nhu cầu, mà chấp nhận vì khao khát sự thể hiện tình yêu qua tiếp xúc nóng bỏng. Đây chính là vấn đề lớn của một người đang chuẩn bị chia tay, và với tư cách là bạn bè, họ thực sự rất lo lắng cho cô tiểu thư xinh đẹp. Tao không biết nữa, có quá nhiều thứ đang đánh nhau trong đầu. Người rơi vào tình cảnh khó khăn, thua chính trái tim mình, thua cả khi người kia thú nhận bằng giọng điệu và vẻ mặt nặng trĩu. Ví dụ như cái gì? Fizacha liếc nhìn người hỏi, đối phương nhướng mày chờ nghe như mọi khi. Đó là cử chỉ mà cô đã quá quen mắt từ Mana Siwi. Giận, yêu, mệt mỏi, muốn chấm dứt những chuyện này, nhưng cứ nghĩ đến việc không còn có chị ấy nữa, tao lại không thể chấp nhận được. Những điều đang đánh nhau dữ dội trong lòng được nói ra từng chút một, bằng giọng nói chậm rãi, khuôn mặt không vui không buồn, nhưng dù sao vẫn có thể cảm nhận được nỗi buồn man mác. Từ một người từng rạng rỡ, cuộc sống tốt đẹp, hạnh phúc, có tiền tài sung túc, công việc xuất sắc, lại còn từng có những mối tình đẹp. Bất cứ ai biết Fizacha đều đồng thanh nói rằng người này hoàn hảo về mọi mặt, nhưng cuộc đời một người lại không hề chắc chắn, như thể sẵn sàng thay đổi bất cứ lúc nào. Bằng cách này hay cách khác, sự biến động đầy trớ trêu đã xảy ra, và cô gái ái nữ nhà tài phiệt này đã được chọn để vận mệnh tình yêu lao dốc không phanh súng vực thẳm. Nhưng hai người không thể cứ sống với nhau như thế này mãi được, cả hai đều gần như phát điên như nhau rồi. Polenpin đã biết rõ vấn đề gia đình này nghiêm trọng đến mức nào. Khoảng thời gian trước khi ly hôn mong manh quá đỗi, cô đoán rằng lúc Jun quyết định nói ra việc muốn chấm dứt mối quan hệ này chắc chắn không hề dễ dàng. Người yêu nhau, quen nhau đã nhiều năm, mối quan hệ đã khăng khít đến mức khó gỡ. Cô nữ luật sư xinh đẹp chắc chắn không phải nghĩ thoáng qua rồi báo cho biết, mà hẳn là đã trải qua quá trình suy xét kỹ lưỡng, trong khi Fizacha hoàn toàn không nhận ra những tín hiệu đó. Theo như mày kể thì chắc có nhiều yếu tố khiến cô chị xinh đẹp xin ly hôn, và đó là vấn đề không được trao đổi. Thế tại sao chị ấy không chịu trao đổi? Fizacha phản bác ngay lập tức, khiến Mana Siwi, người vừa nói xong, cũng hét lại ngay lập tức. Tao biết làm sao được, tính cách của chị ấy mà. Hồi còn yêu nhau mày không biết vợ mày là người như thế nào à? Câu hỏi đó khiến ai đó khựng lại trong giây lát. Cô gái ngẫm nghĩ, quay ngược về quá khứ. Không phải là cô không biết Jun Cha Lá Phất có tính cách ít thổ lộ cảm xúc thật của mình. Người đó khá kín tiếng, lại còn là người chiều chuộng người khác số 1.
Cô ấy dường như sinh ra là để làm theo ý muốn của mọi người, vừa làm theo ý muốn của mẹ, vừa làm theo ý muốn của cô. Giờ làm sao giờ? Những điều trong suy nghĩ cứ quanh quẩn như thế này, giận cô chị xinh đẹp vì xin ly hôn, đau lòng vì bản thân có phần khiến Jun mệt mỏi đến mức không muốn tiếp tục, thất vọng vì bị bỏ rơi, thông cảm với những gì đối phương phải trải qua, rồi lại quay về cơn giận một lần nữa. Cứ lặp đi lặp lại như thế, nên cô mới nói với mọi người rằng cảm xúc hiện tại của cô quá nhiều và phức tạp. Mày trả lời trước đi, là mày có muốn có một cô vợ xinh đẹp, dịu dàng, nết na, mặt lạnh lùng như thế không? Nếu muốn giữ cô ấy lại thì hãy bình tĩnh hơn một chút, tử tế thêm một chút. Manasui bổ sung vào điều Pin vừa nói, khiến cô tiểu thư phản đối ngay lập tức. Cả hai cô bạn thở dài đồng loạt. Thế chị ấy có muốn có tao không? Có làm gì không? Hay là mệt mỏi rồi bỏ rơi tao luôn? Đấy, nó lại giận vì bị đòi ly hôn nữa rồi kìa. Cả ngày của Phi Gia Cha, tâm trạng cứ lên xuống như thế. Bởi vậy mới nói, cả bạn cô và vợ cô, tình trạng tâm lý đều không ổn thật rồi. Thì đúng mà, chẳng lẽ chỉ có mình tao là phải muốn có chị ấy, phải cố gắng làm mọi thứ để níu kéo một mình hay sao? Thì tao mới nói, nếu muốn giữ cô ấy lại thì hãy thử bình tĩnh, tạm bỏ qua những tính xấu đó, rồi dạy dỗ sau. Nghe này, cô tiểu thư, ta không hề xúi giục mày chọn con đường nào cả. Dù kết thúc ra sao, bọn tao luôn ủng hộ mày. Pin đứng dậy đặt tay lên vai cô sau khi nói xong câu đó. Sự im lặng bao trùm, cả Phi Gia Cha và Manasui đều không nói gì. Họ chờ đợi nghe điều cô sẽ nói tiếp theo. Mà tao thấy có hai con đường, một là chia tay, chấm dứt mọi chuyện ở đây. Hết vấn đề mẹ vợ nàng dâu, loại bỏ những lời đàm tiếu gây tổn thương cho chị Jun. Không ai còn có thể nói chị ấy thành công là nhờ vợ mở đường nữa. Chị Jun không cảm thấy mình vô dụng, tồi tệ, sức khỏe tinh thần tốt, không phải nghe ai cãi nhau, cũng không phải cãi nhau với bất cứ ai nữa. Chấm dứt, ly hôn có rất nhiều lợi ích, nhưng nếu chọn con đường thứ hai là cố gắng điều chỉnh lại một lần nữa. Nhưng trước khi làm điều đó, cái tôi đang mắc kẹt ở cổ cô tiểu thư như mày phải vứt bỏ đi. Phải biết dịu dàng, phải biết nhượng bộ. Thế tại sao tao phải nhượng bộ? Nói dài như vậy, cô tiểu thư này chỉ bắt được đúng từ nhượng bộ không chịu nhượng bộ cũng được. Nhưng cô vợ xinh đẹp, nói năng nhỏ nhẹ, dịu dàng, nên na kia sẽ quay trở lại hệ thống chờ người khác nhấn chọn vào giỏ hàng rồi thanh toán đó. Chỉ vậy thôi, cái lũ kết hôn rồi có vợ sao mà nhiều vấn đề thế nhỉ? Cứ phải để người độc thân hướng dẫn cách giải quyết. Bảo thì lúc nghe, lúc không, phần lớn là cãi lại. Thật muốn mặc kệ cho nó khóc dòng đến ngày ký giấy ly hôn cho xong chuyện cho rồi. Nếu chọn con đường này thì phải chấp nhận nhượng bộ, từ từ điều chỉnh cho vào khuôn khổ. Điều gì dạy dỗ được thì từ từ dạy dỗ. Như chuyện có gì cần nói thì phải nói, có vấn đề thì phải giải quyết dứt khoát. Người chưa bao giờ nói thì không thể làm ngay được, phải từ từ bóc tách. Manasui nói một cách bình tĩnh sau khi để Pin châm chọc trước đó. Trước đây, hai người che giấu vấn đề, hôm nay nó mới bùng nổ dữ dội như thế. Giờ đã biết vấn đề là gì rồi, có một chút thời gian để thử giải quyết. Muốn thử không? Chỉ vậy thôi. Tao cũng muốn biết chị Jun có muốn thử giải quyết với tao không? Dù đã cằn nhằn, chỉ trích, nhắc nhở tỉnh táo, nhưng khoảnh khắc Phi Gia Cha đặt câu hỏi bằng giọng mệt mỏi và ánh mắt oán trách tủi thân, Pin cảm thấy thương xót vô cùng. Muốn biết thì phải làm sao? Hỏi cho tử tế, giảm bớt những cơn tức giận, những suy nghĩ tiêu cực đi. Nào, nhận lấy năng lượng tích cực đây. Nghĩ tốt, làm tốt, nói tốt, bình tĩnh, an định, 10 phương chư Phật sẽ phù hộ cho mày, anh Di Đà Phật. Cô gái đặt tay lên đầu bạn, như thể đang chuyển năng lượng siêu nhiên. Người còn lại đang ngồi nhìn liền cười thích thú, càng thấy khuôn mặt cao có, biêu xịu của cô tiểu thư, cô ấy lại càng cười lớn hơn. Ăn tối cùng nhau chứ không, hay vội vàng về ăn với vợ mày? Manasui hỏi. Đồng hồ đã gần 7 giờ tối, ba cô gái vẫn tụm đầu ở văn phòng của Manasui, dù mới tan làm. Đáng lẽ phải giải tán đi nghỉ ngơi, nhưng cô tiểu thư bị vấn đề cuộc sống bủa vây lại gọi điện liên tục cho bạn bè, vì cần người giúp lấy lại bình tĩnh. Dù thế nào đi nữa, nếu cặp vợ này có thể quay lại sống cùng nhau, họ xứng đáng nhận được một giải thưởng đại sứ hòa bình kết nối tình cảm để treo trang trí nhà cửa. Không ăn với ai hết, đi về đây. Phi Gia Cha từ chối lời mời, chào tạm biệt rồi với lấy chiếc túi xách đẹp đeo lên vai, đứng bật dậy khỏi chiếc ghế sofa lớn và bước nhanh ra khỏi phòng làm việc. Hai cô bạn chỉ biết nhìn theo và lắc đầu ngán ngẩm với tính cách nóng nảy, nghĩ nhanh làm nhanh của bạn mình. Dáng người thon thả bước đi chậm rãi bên trong công viên công cộng, nơi có rất nhiều người đang sử dụng dịch vụ, người thì đến tập thể dục, người thì hẹn hò với ai đó, người thì đến đi dạo suy nghĩ vẩn vơ như cô đang làm. Sau khi chia tay hai người bạn, Phi Gia Cha cứ lái xe đi mãi mà trong đầu vẫn tràn ngập vô số chuyện. Cô không giải quyết được bất cứ điều gì, từ những suy nghĩ rối bời đến cảm xúc tồi tệ. Cuối cùng, người lạc lối liền nảy ra ý muốn ở một mình yên tĩnh một lúc. Cô chọn đến đây, công viên công cộng vào khoảng 8 giờ tối. Gió thổi lá bay xào xạc, mái tóc dài mượt mà xõa tự nhiên cũng bay theo gió. Cô gái khoanh tay trước ngực, quét mắt nhìn xung quanh, quan sát những người đi qua đi lại. Có tiếng nói chuyện xen lẫn tiếng cười vọng lại đều đặn. Chợt cô quay lại tự vấn bản thân. Cô không biết lần cuối cùng mình cười và cười lớn từ tận đáy lòng là khi nào. Có lẽ là lần ở bên gia đình cô gặp gần đây, gia đình bao gồm cha mẹ và anh trai.
Còn với gia đình cô vừa đồng lòng xây dựng cùng một người nào đó, đừng nói là nụ cười, đừng nói là tiếng cười, ngay cả lời nói tốt đẹp cũng hiếm khi dành cho nhau. Nói chính xác là không có lời nào tốt đẹp từ phía cô. Mối quan hệ giữa hai người bắt đầu thay đổi từ khi nào? Là từ trước khi bị đòi ly hôn một thời gian dài, phải không? Cô hoàn toàn không thể xác định được mốc thời gian rõ ràng. Phi Gia Cha cảm thấy đây là lần đầu tiên cô được ở một mình yên tĩnh và tự suy nghĩ sau khi xảy ra rạn nứt với Jun. Ngay khi đối phương đòi ly hôn, cô đã bồn chồn không yên, không lúc nào nguôi nghỉ cả về thể xác lẫn tinh thần. Cô gái lo lắng, đau khổ và chỉ nghĩ đến việc làm thế nào để chiến thắng. Cô khao khát chiến thắng cả bà già nhiều chuyện lẫn người đã mở lời muốn chấm dứt mối quan hệ, chính là vợ cô. Mệt mỏi đó là điều cô cảm thấy suốt thời gian qua. Mệt mỏi với mọi thứ đang làm, mệt mỏi với mọi thứ đang phải đối mặt. Việc có Jun không thể tạo ra sự an ủi như ngày xưa. Mọi thứ đã thay đổi, và phải thành thật mà nói, bây giờ cô chị xinh đẹp chính là nguyên nhân của cảm giác đau khổ trong lòng cô. Phi Gia Trang nghĩ về bản thân trong quá khứ, nghĩ về lúc hạnh phúc khi có Jun kề bên. Nhưng chỉ một lúc sau lại cảm thấy tồi tệ khi nhận ra lúc đó đối phương giấu kín nhiều điều trong lòng và chỉ bộc lộ mặt tốt ra ngoài. Vô số câu hỏi ùa về, trong khi họ ở bên nhau, Jun có hạnh phúc như cô không? Cô muốn biết vô cùng. Đồ của quý khách đã xong, cảm ơn quý khách rất nhiều. Chiếc túi giấy đựng chiếc áo sơ mi trắng đắt tiền được đặt lên bàn. Lời nói lịch sự vang lên giữa tiếng ồn ào của mọi người trong quán cà phê nổi tiếng. Phi Gia Cha gật đầu mỉm cười, vươn tay cầm chiếc túi đặt lên ghế bên cạnh. Không có gì ạ, hy vọng lần này sẽ không bị tạt cà phê nữa nhé. Nói xong, cô hé nụ cười ngọt ngào. Khoảnh khắc đó, người nhìn thấy bỗng nghẹt thở vì vẻ xinh đẹp trước mặt. Tôi sẽ cẩn thận. Jun hứa bằng giọng nhỏ nhẹ rồi để sự im lặng diễn ra trong giây lát. Cô ấy liền gọi tên người kia, cô Nin. Vâng, cô gái cố tình đáp lại như thế. Đây không phải là thói quen. Bình thường cô vẫn lịch sự khi nói chuyện với người khác, nhưng với người mình thích, Phi Gia Cha thêm vào một chút ngọt ngào, dịu dàng hơn. Và điều đó khá hiệu quả, vì người gọi dường như khựng lại, khuôn mặt xinh đẹp của chị đỏ ửng ngay lập tức, đáng yêu đến mức cô không thể nhịn cười được. Sao à? À, cô có bận việc gì tiếp không? Hôm nay không có rồi ạ, phải là không có rồi, vì cô đã dọn dẹp mọi thứ cho chuyện này. Không chỉ đến gặp người kia để nhận lại chiếc áo sơ mi thôi, mà còn hy vọng vào nhiều điều khác nữa. Nếu không tự sắp xếp thời gian rảnh, cơ hội để làm quen với người đẹp có ánh mắt cuốn hút kia chắc chắn sẽ gặp trở ngại. Nếu cô không phiền, tôi mời quý cô đi ăn để cảm ơn được không? Lời đề nghị thốt ra đầy sự thận trọng. Jun sợ đối phương sẽ cảm thấy khó xử vì họ mới chỉ gặp nhau 2 lần mà cô lại dám mời đi ăn riêng. Nhưng cảm xúc bên trong cứ thôi thúc cô ấy phải làm điều gì đó, chứ không thể để cuộc gặp này kết thúc mà không còn cơ hội gặp lại nữa. Cà phê này chị đã mò rồi mà, lại còn mời cơm nữa sao? Nếu không tiện thì không sao ạ, tôi đâu có nói không tiện, tôi chỉ ngại thôi. Nhưng nếu chị muốn mời tôi, thì không vấn đề gì rồi. Ngay khi Phi Gia Cha nói xong, cô như nhìn thấy ánh sáng lấp lánh trong mắt người đang mong chờ. Cô gái mỉm cười tinh nghịch khi đối phương bộc lộ sự vui mừng rõ ràng. Không chắc là do cô ấy giấu cảm xúc không giỏi, hay chỉ đơn giản là muốn cô nhận ra rằng cô ấy muốn dành thêm thời gian bên cô. Tôi muốn mời, vậy thì mời cho nổi đấy nhé. Cô cố ý trêu chọc rồi nhăn mũi với người kia. Hình ảnh đó trông đáng yêu đến mức người đang nhìn bằng ánh mắt ngọt ngào kia vô tình mỉm cười. Cô ăn nhiều lắm sao? Người nhỏ xíu thế kia mà. Chị cũng không to lớn hơn người ta đâu, cô Jun. Tiếng cười của cả hai vang lên đồng thời. Lần gặp thứ hai đã tạo nên vô vàn ấn tượng. Cuộc trò chuyện lịch sự và tôn trọng diễn ra liên tục. Dù có người không giỏi nói chuyện, nhưng cô ấy đã cố gắng hết sức để không để xảy ra sự im lặng khó xử. Họ uống cà phê cùng nhau lần đầu, ăn cơm cùng nhau bữa đầu và ngồi cùng xe lần đầu. Phi Gia Cha nhớ rõ hôm đó cô đã mỉm cười và cười lớn thường xuyên đến mức nào. Kế hoạch đã định diễn ra theo đúng trình tự từng bước. Khi cô bạn Pauline Pin ghé qua quán cà phê, trước lúc chia tay, cô bạn đã châm chọc một cách thương hại nạn nhân của cô hết mực. Rõ ràng là sắp bị cô gái cầu dẫn mà không biết thân biết phận hay sao. Cô phản bác rằng cô gái xinh đẹp bị đổ cà phê kia không phải là nạn nhân, mà là người mà cô cảm thấy thích và muốn tiến tới mối quan hệ mới. Cô chỉ lên kế hoạch nhỏ để mọi thứ diễn ra hoàn hảo mà thôi. Tôi đưa em về được không? Sau khi thanh toán tiền thức ăn, đến lúc phải ra về, người đã làm nhiệm vụ lái xe đưa cô từ quán cà phê đến nhà hàng này quay sang hỏi bằng giọng nhẹ nhàng êm tai. Chị là người tốt đúng không à? Hả? Câu hỏi khó hiểu khiến Jun nhíu mày. Ánh mắt hoài nghi chợt lóe lên, nhưng không lâu sau chị trả lời bằng vẻ ngơ ngác. Tôi không phải là người quá tốt, nhưng không phải là người xấu. Phi Gia Cha cười phá lên, đôi mắt cong lại thành hình lưỡi liềm. Cử chỉ đó khiến người kia càng thêm khó hiểu hơn. Thế thì tiện quá ạ. Quý cô dễ tin người thật. Thế tôi không thể tin chị sao? Cô gái vừa đồng ý để người mới gặp lần thứ hai đưa về nghiêng đầu hỏi bằng giọng ngọt ngào. Ánh mắt nhìn chị lấp lánh, quyến rũ. Jun cảm thấy mình không thể chống lại được sự quyến rũ đặc trưng của Phi Gia Cha. Cô gái này vừa xinh đẹp lại vừa có tính cách hài hước, thích trêu ghẹo quá mức. Tôi thì tin tưởng được, nhưng người khác thì không biết có tin được không. Bình thường tôi không để ai đưa về dễ dàng như thế này đâu ạ. Trái tim người nghe đập loạn. Nếu là như vậy, có phải mình được ưu tiên không? Và còn nữa, sao à? Tôi không định để chị đưa về chỗ ở đâu. Vâng, nếu muốn gặp thì hãy hẹn trước, đừng có theo dõi. Tôi sợ lắm. Sâu thẳm trong lòng, Phi Gia Trá không nghĩ đối phương là người như vậy. Nhưng nếu kết luận một cách tự tin mà không có thông tin hỗ trợ, thì có vẻ sống quá liều lĩnh rồi. Vì thế, cô vẫn chưa cho phép Jun lại gần quá mức.
Hơn nữa, nếu Polenpin và Manasiri biết cô tin tưởng người vừa mới quen đưa về tận nhà, cô chắc chắn sẽ bị cằn nhằn đến u tai. Tôi không hề có ý định làm thế. Tôi sẽ đưa em đến một ga tàu điện ngầm nào đó nhé. Hy vọng quý cô sẽ hiểu. Bây giờ, những người phụ nữ mặt xinh cũng không đáng tin cho lắm. Tôi hiểu, đi thôi. Điều mà người tử tế và hay cười này lo lắng không phải là chuyện khó hiểu. Nếu cô chưa tin tưởng người mới quen thì cũng không có gì bất ngờ. Cô nữ luật sư không có ác ý, sẵn lòng làm theo yêu cầu mà không hề do dự. Cảm ơn chị đã đưa tôi đi. Ngay khi xe dừng, dây an toàn được tháo, cô hành khách xinh đẹp quay sang cảm ơn với nụ cười. Không có gì ạ. Người vẫn đặt tay trên vô lăng gật đầu và đáp lại. Jun vươn người lấy chiếc túi giấy đựng áo sơ mi từ ghế sau đưa cho cô. Fizacha nhận lấy đặt lên đùi và cảm ơn khẽ. Hai người nhìn nhau, sự im lặng thanh bình bao trùm, chỉ có tiếng nhạc vẫn tiếp tục vang lên. Cô Jun, Fizacha gọi tên chị. Sao à? Chủ nhân của cái tên đó đáp lời, trong khi cả hai vẫn nhìn nhau không rời mắt đi hướng khác. Tôi muốn gọi như thế này mãi được không ạ? Gọi tên thôi cũng được ạ. Chị Jun, trái tim người được gọi là chị Jun đập lệch mất một nhịp. Không phải là từ khi sinh ra chưa từng có ai gọi cô là chị Jun, nhưng khi là người này gọi thì nó lại ảnh hưởng đến trái tim cô rất nhiều. Có lẽ là do giọng nói ngọt ngào được dùng, ánh mắt long lanh cuốn hút cùng với nụ cười rạng rỡ trên khuôn mặt, khiến Jun trở nên bối rối, vừa tim đập loạn nhịp, ngượng ngùng mặt đỏ bừng, lại vừa ấp úng không biết nên nói gì tiếp theo. Nhỏ tuổi hơn tôi à? Câu hỏi đầu tiên sau khi tìm lại được giọng nói của mình nghe thật thiếu suy nghĩ. Người đang không là chính mình kia chỉ muốn cúi đầu đập vào vô lăng xe một hai cái. Chắc chắn là nhỏ hơn rồi ạ. Nong Nin. Bỗng nhiên, một đại tử nhân xưng mới được thốt ra. Nong Nin liền mỉm cười ngay lập tức. Vốn dĩ Jun đã là người nói năng nhỏ nhẹ, nay gọi cô là Nong Nin dường như lại tăng thêm một cấp độ mềm mại nữa. Quý cô có thích không à? Hỏi chi lạ vậy? Phi gia chàng nghĩ thầm. Tùy thuộc vào ai gọi nữa à? Cô trả lời và mỉm cười. Đó là nụ cười có thể cho biết cô thích hay không thích. Không lâu sau, cô nhấn mạnh lại bằng lời nói, nếu chị Jun gọi thì em thích à? Còn một điều nữa em muốn gọi, là gì vậy? Chị đẹp, cô chị xinh đẹp chớp mắt liên hồi, nín thở theo phản xạ, và cô em xinh đẹp lại tiếp tục khiến chị nín thở thêm một lúc nữa bằng lời khen thẳng thắn, chị Jun rất đẹp ạ. Cảm ơn quý cô. Không chỉ lúng túng mà còn không biết trả lời thế nào, người lớn tuổi hơn vừa cảm ơn vừa gãi má nhẹ, người có tính cách thích trêu chọc nhìn thấy liền vô tình mỉm cười đầy yêu mến. Em thích lắm, ý em là phụ nữ đẹp, vui vì quý cô thích. Fizacha lại cười tít mắt lần nữa. Sự vụng về, bối rối của Giang là phát thật đáng yêu trong mắt cô. Em đi đây ạ, lái xe cẩn thận nhé. Nong Nin về cẩn thận, lần sau cho chị đưa về nhà được không? Em sẽ xem xét ạ. Cô gái mỉm cười và nháy mắt rồi đưa thân hình mảnh mai, duyên dáng của mình bước xuống xe. Jun nhìn theo một lúc rồi điều khiển xe hướng thẳng về chỗ ở của mình. Fizacha quay lại nhìn chiếc xe đang lăn bánh. Cô vô tình mỉm cười trước sự đáng yêu của cô chị xinh đẹp đó. Jun đạt mọi tiêu chuẩn cô đặt ra trong lòng, xinh đẹp, lịch sự, ăn mặc chỉnh tề, có lễ nghi, và thêm một điều nữa là chị lớn tuổi hơn đến mức cô có thể gọi là chị đẹp một cách trọn vẹn. Nhiều người chắc chắn muốn có một cô chị xinh đẹp cho riêng mình, và cô ấy là một trong số đó. Hết phần 3, đừng quên nhấn thích và theo dõi để tiếp tục đón xem phần 4 của câu chuyện vẽ nên giấc mơ ngày cứ nhé.